Thì cái bài của ông là giảm tỷ lệ sinh bằng việc mổ lấy thai, một cái thách thức mang tính chất toàn cầu. Ok, ông có mong cái để chuyển slide của ông ấy đâu em ơi? Em ơi. Em ơi. Ah, this one. Is next and previous and supported. Ok. Next. Alors, très vite, parce que je ne vais pas insister trop longtemps, vous dire que en Europe, comme presque partout dans le monde, le taux des césariennes globales augmente. Il augmente plus dans certains pays, en particulier les pays récemment européens. Et pour faire court, le record européen, c'est l'Italie. L'Italie qui a encore augmenté ses césariennes. Ông nói là cái việc tỷ lệ sinh bằng mổ ấy thì không phải chỉ riêng châu Âu mà toàn cầu nó đang có xu hướng tăng lên, và ở châu Âu thì nhất là ở Ý. Il n'y a que 2 pays européens qui ont réussi à diminuer le taux des césariennes, et vous voyez, c'est la Suède et la Finlande. Có 2 cái nước ở châu Âu đã thành công trong cái việc giảm tỷ lệ mổ lấy thai, đó là Sweden là Thụy Sĩ, và un autre c'est quel pays? Sweden. Il a 2 pays qui peuvent diminuer le taux de césarienne. Alors, quels sont les pays? Le seul pays qui est diminué, c'est la Suède et la Finlande. Moins 0,2, moins 0,3. Tức là có cái nước là Phần Lan đấy ạ, là và Sweden là có tỷ lệ mổ lấy thai là giảm có 0,3% thôi ạ. Mais globalement dans le monde, le record mondial du taux des césariennes, c'est la République dominicaine, une toute petite île de l'Amérique centrale, 58% de césariennes. Mais derrière, il y a le Chili, 57%, et il y a le Brésil, 56%. Tức là ông nói là ở trên thế giới thì cái nước Cộng hòa Dominica này là ở Tây của Phi thì cái tỷ lệ mổ lấy thai cũng rất cao, cũng giống như là Brazil, tỷ lệ cũng rất là lớn. En revanche, dans toute l'Afrique de l'Ouest, qui est francophone, le taux des césariennes est très bas, 4 à 8%. Và ngược lại thì ở những cái nước mà ở vùng Tây Phi này là cái đất nước nói tiếng Pháp ấy, thì cái tỷ lệ mổ lấy thai là 3%. Et vous voyez que dans la répartition des césariennes soit avant le travail, soit pendant le travail, malheureusement, l'augmentation tient au fait que ce sont les césariennes pendant le travail, on en fait de plus en plus dans tout le monde, et en particulier en Italie, vous voyez, mais aussi en France, voilà. Cái việc mổ lấy thai thì nó sẽ xảy ra vào 2 thời điểm, hoặc là trước khi chuyển dạ hoặc là trong khi chuyển dạ. Thì chủ yếu là cái việc mổ lấy thai nó tăng lên là vì trong cái quá trình chuyển dạ. Alors, est-ce qu'on peut définir un taux optimal des césariennes dans le monde? Người ta có thể định nghĩa là một cái tỷ lệ mổ lấy thai lý tưởng là cái tỷ lệ nào ở trên thế giới. Người ta chấp nhận cái tỷ lệ mổ lấy thai là đạt đến bao nhiêu % thì gọi là lý tưởng. Alors, l'OMS, c'est-à-dire le World Health Organization, a défini que au-dessus de 10 à 15% de césariennes, la naissance n'était pas recommandable. Tức là nếu mà tỷ lệ mổ lấy thai nó vượt trên 10% thì người ta đã thấy rằng là không hợp lý, rồi người ta không khuyến cáo khi chúng ta đạt được đến cái tỷ lệ mổ lấy thai như vậy. Et ce qui est plus important, c'est de considérer le taux des césariennes pour les femmes nullipares de moins de 35 ans qui ont une grossesse unique, un singleton, sans pathologie, en présentation du sommet et à terme. Đấy là nói đến cái việc rất là chỉ định mổ những cái phụ nữ mà người ta chưa có một lần thai nghén nào. Đây là lần đầu tiên này, dưới 35 tuổi mà lại có một cái thai duy nhất, một thai thôi, không có bệnh lý gì đặc biệt. Ngôi thai thì là ngôi trỏm mà là đủ tháng, mà lại phải có chỉ định mổ. Thì đúng là rất là buồn cười đúng không ạ? Ý là ông muốn nói như vậy. Mais même dans ces situations,
selon le type de maternité, c'est-à-dire selon le niveau d'équipement de réanimation pédiatrique dont la maternité est occupée, vous avez aussi des taux de césarienne importants. Type 1, sans réanimation, 18 pour 30, vous voyez, 17,8%, et type 3, réanimation possible pour les enfants, 19,4%. Đấy, người ta chia ra là các cái típ, ví dụ chẳng hạn típ 1, típ 2, típ 3 là típ 3 là khi mà mình mổ lấy thai thì cần phải có cái sự hồi sức thai nhi. Đây là tỷ lệ mổ lấy thai những người phụ nữ mà có thai lần đầu tiên dưới 35 tuổi và không có một cái bệnh lý gì mà thai đủ tháng mà lại là ngôi trọm. Alors, l'évolution du pourcentage des césariennes, vous voyez, pour des grossesses à bas risque, eh bien, malgré tout, elle augmente. On a... Ngay cả với những cái thai nghén mà có nguy cơ rất là thấp thì cái tỷ lệ mổ lấy thai cũng vẫn là tăng lên. En rouge, c'est les primipares. Premier enfant. Primipares. Oui. Celles qui ont 15... Tức là với những người phụ nữ mà có thai lần đầu tiên. En bleu, c'est les multipares. Plusieurs grossesses. Tức là cái cột đỏ là những cái người phụ nữ là có thai nguy cơ thấp mà là có thai nhiều lần rồi. Còn cái cột xanh ạ, còn cột đỏ là những cái thai nguy cơ thấp mà là người ta có thai lần đầu tiên. Et vous voyez sur la courbe du haut, pour les nullipares qui n'ont jamais eu d'enfant, à terme, avec un enfant unique en présentation céphalique, eh bien on continue d'augmenter. Đấy là những cái tỷ lệ mà mổ lấy thai thì thấy rằng là luôn luôn cái cột đỏ bao giờ cũng cao hơn cái cột xanh. Tức là cái tỷ lệ mổ lấy thai ở những người con so là rất là lớn. Le taux de césarienne aux États-Unis a augmenté de plus de 50% entre 2000 et 2010. Cái tỷ lệ mổ lấy thai ở tại Mỹ thì đã tăng lên trên hơn 50% từ năm 2000 cho đến năm 2010. Et il faut espérer que cette maladie américaine du taux de césarienne élevé se propage à d'autres pays. Je crois malheureusement qu'au Vietnam, on est à 50%. Và cần chú ý là cái bệnh lý của những người Mỹ, tức là cái việc mổ lấy thai quá nhiều ở Mỹ, nó đã lây lan ra khắp các cái nước khác trên thế giới. Mà rất tiếc là ở Việt Nam thì cái tỷ lệ mổ lấy thai này cũng bị tăng lên do bị lây nhiễm cái bệnh lý của người Mỹ như vậy. Au Brésil, ce n'est pas 90%, c'est 56%. Ở Brazil thì đây là cái người ông ấy đánh nhầm là khoảng chừng 59% là mổ lấy thai. Et en Algérie, le taux des césariennes est passé de 5% en 2002 à 23 ou 33% en 2015. Và ở Algeria thì năm 2002 thì tỷ lệ mổ lấy thai có 5% thôi, nhưng đến năm 2015 nó đã tăng lên từ 23 đến 33% rồi. La World Health Organization a dit qu'en 1990, il y avait 6,7 pour 1000. Và theo Tổ chức Y tế Thế giới thì năm 1990 thì cứ 6,7 trường hợp trên 1.000 trường hợp là mổ lấy thai, đến năm 2014 thì nó đã lên thành 19 trường hợp trên 1.000 trường hợp có thai rồi ạ. Et en 2014, il y en avait 19,1 pour 1000. Và đến năm 2014 thì cái tỷ lệ này nó tăng lên đến 19 trên 1.000. Au Vietnam, alors j'ai eu la chance de venir au Vietnam depuis un certain temps et j'ai pu constater un certain nombre d'évolutions en ce qui concerne la mortalité des mères entre 1989, les chiffres ne sont pas très certains à cette époque, 99, il y avait une très grosse diminution, 2016, encore une diminution, ce qui prouve qu'il y a une volonté politique et gouvernementale au Vietnam de diminuer le taux de mortalité maternelle. Và đây là cái tỷ lệ mà chết của người mẹ ở Việt Nam từ năm 1989 đến năm 2017. Tức là chính phủ Việt Nam đã có những cái nỗ lực rất nhiều để làm giảm cái tỷ lệ chết của người mẹ. Vous avez seulement 9 minutes s'il vous plaît. Pardon? Vous avez seulement 9 minutes s'il vous plaît. Donc il faut parler plus vite. D'accord, madame. Bon, alors, à Fusantoyu, il y a 64 000 naissances par an, il y a 52% de césariennes. Et on peut se poser la question de savoir pour nous si c'est une bonne coopération franco-vietnamienne. Ở Từ Dũ thì cái tỷ lệ mổ lấy thai là 52%. Liệu đây có phải là một cái sự hợp tác tốt giữa Việt Nam và Pháp hay không?
pourquoi faut-il baisser le taux de césarienne? Eh bien, dans l'intérêt de la mère ou dans l'intérêt de l'enfant? Thế tại sao phải giảm cái tỷ lệ mổ lấy thai để làm gì? Thứ nhất là về lợi ích đối với người mẹ, thứ hai là vì cái lợi ích của đứa trẻ. Dans l'intérêt de la mère, et c'est pour éviter les complications de la césarienne que vous connaissez bien. Mortalité maternelle 3,5 fois plus que par un accouchement par les voies basses. Bởi vì những cái biến chứng khi mà mổ lấy thai, cái tỷ lệ tử vong của người mẹ tăng gấp 3,5 lần. À cause de complications pendant l'intervention, hémorragie, plaie intestinale, plaie urinaire. Trong cái quá trình mổ lấy thai thì có thể bị chảy máu, có thể bị gây ra những cái tổn thương ruột, có thể gây ra những cái tổn thương đường tiết niệu. Ou après l'intervention, infection urinaire, endométrite, pelviperitodite, infection de paroi. Sau khi mổ thì có thể bị nhiễm trùng đường tiết niệu, có thể bị viêm niêm mạc tử cung, có thể bị nhiễm trùng cái viêm phúc mạc và vùng tiểu khung, có thể nhiễm trùng thành bụng. Les hémorragies post-opératoires représentent 4% des césariennes et les hématomes de paroi sont Và importants. cái tỷ lệ chảy máu sau khi mổ là 4% và rồi là tụ máu thành bụng. Il y a une augmentation de la maladie thromboembolique qui justifie la prescription d'anticoagulants. Rồi là sau khi mổ xong có thể bị những cái bệnh lý thuyên tắc mạch mà phải dùng thuốc chống đông. Et enfin, les complications digestives ne sont pas rares, à type d'iléus, fonctionnel ou non. Và có những cái tai biến về cái đường tiêu hóa. Sur ce slide, on voit que globalement, le taux de complications et de mort maternelle est plus élevé en cas de césarienne qu'en cas d'accouchement vaginal, mais il l'est moins si c'est une césarienne avant l'accouchement et il l'est plus si c'est une césarienne pendant le travail. Tất nhiên là cái nguy cơ mà tỷ lệ nguy cơ chết của người mẹ sẽ tăng lên khi chúng ta mổ lấy thai. Nhưng nếu như mà chúng ta mổ lấy thai trước khi chuyển dạ thì cái tỷ lệ, cái nguy cơ này nó sẽ thấp hơn so với việc chúng ta mổ lấy thai trong khi chuyển dạ. Les complications secondaires après les césariennes, eh bien vous les connaissez, mais malheureusement il y en a beaucoup au Vietnam, je crois. Les ismocèles, vous voyez à droite une figure d'ismocèle, c'est-à-dire une désunion de la cicatrice Những cái biến chứng thứ phát muộn của cái việc mổ lấy thai đấy, cái việc đầu tiên mà ông tin rằng là ở Việt Nam ngày càng nhiều lắm đấy chính là cái việc khuyết sẹo mổ. Les grossesses extra-utérines dans la cicatrice de césarienne ou dans la trompe ou dans la corne. Chữa ngoài tử cung ở tại cái vết mổ lấy thai đấy hoặc là chữa ngoài tử cung tại cái vòi trứng. Les placentas bas insérés. Do thai bị bám thấp. Les placentas accreta et percreta. Do bám chặt, do cài răng lược hoặc là do đâm xuyên. Et bien sûr l'infécondité secondaire. Và tất nhiên rồi là có cái tình trạng mà vô sinh thứ phát. Le risque de placenta accreta augmente avec le nombre de césariennes. Une césarienne, 25% de risque de placenta accreta, 2 césariennes, 50%, et 3 césariennes, on monte à 75%. Đấy là cái nếu mà rau nó bám mặt trước thì cái nguy cơ rau cải răng lực rất lớn qua các lần mổ lấy thai. Mổ một lần thì lần sau nguy cơ rau cải răng lực là 25%. Đã có 2 lần mổ lấy thai thì nguy cơ này tăng 50%, mà 3 lần mổ lấy thai thì 75%. Ce qui veut dire que le danger survient à la grossesse suivant une première césarienne et augmente après chaque césarienne. Và đấy là cái nguy cơ mà mọi người thấy rằng là nó cứ tăng lên dần sau mỗi một lần mổ lấy thai. Les complications de l'accouchement par les césariennes, vous les connaissez, la mort de l'enfant, hélas, la rupture utérine, comme vous en voyez à droite, l'hémorragie au cours de la césarienne, la mort de la mère, et les fistules génito-digestives ou génito-urinaires. Đây là những cái tai biến của cái việc mổ lấy thai. Có thể là em bé sẽ bị tử vong, rồi là vỡ tử cung, chảy máu, người mẹ có thể bị chết, rồi dò các cái đường sinh dục, tiết niệu, rồi nhiễm trùng mà gây ra tình trạng vô sinh. Et lorsqu'il y a infection, ce qui était fréquent, on aboutit souvent à des problèmes d'infécondité et de stérilité conjugale. Và ông nhắc lại là cái tình trạng nhiễm trùng thì có thể dẫn tới tình trạng vô sinh sau này. La morbidité donc par césarienne, elle est plus élevée que par l'accouchement par voie vaginale. Và tất nhiên là cái tỷ lệ biến chứng của người mẹ khi sinh bằng đường mổ thì cũng sẽ cao hơn là khi sinh bằng đường âm đạo rồi. Toutes les statistiques le prouvent. Bon, je vais aller vite. Mais pour l'enfant, eh bien, le nombre d'hospitalisations en unités spécialisées de réanimation néonatale augmente avec les césariennes.
Và pour cái des việc causes mà Pardon, Ôi, vas-y. những cái đứa trẻ mà nó bị mổ lấy thai thì nguy cơ nó phải nằm ở những cái khoa hồi sức sơ sinh rất là lớn. Pour des causes respiratoires essentiellement, mais pas que, et qui augmentent avec le taux d'anesthésie générale. Và bởi vì là cái nguyên nhân vì hô hấp của nó có vấn đề bị ảnh hưởng. L'hospitalisation des enfants après césarienne pour une durée supérieure à une semaine n'est pas rare. Pardon? L'hospitalisation d'une semaine est fréquente après césarienne pour les enfants. Tức là những đứa trẻ mà được mổ lấy thai thì cái việc mà nó phải nằm bệnh viện trên một tuần là rất là thường gặp. Et il y a donc de nombreuses conséquences avec séparation de la mère et de l'enfant, Nó còn làm cho tức là mẹ và em bé bị tách rời nhau ra, không được nằm cạnh nhau. soins invasifs Những cái chăm sóc cho em bé đấy thì là những cái chăm sóc xâm nhập vào cơ thể, et des dépenses économiques excessives. rồi là ảnh hưởng đến cái vấn đề kinh tế. Et pourtant, et vous voyez là sur cette diapositive, que il n'y a pas de corrélation entre le taux des césariennes et celui de la mortalité périnatale. Même dans les pays où on fait beaucoup de césariennes, comme l'Allemagne ou l'Italie, on a à peu près le même taux de mortalité périnatale. Cái cột vàng đấy là tỷ lệ mổ lấy thai, cái cột đỏ là tỷ lệ chết ở trong thời kỳ chu sinh, thì người ta thấy rằng là không có cái mối liên quan gì giữa cái việc mổ lấy thai và cái tỷ lệ chết chu sinh cả. Quels sont les paramètres qui modifient le taux de césarienne pendant le travail? Alors, Đây là những yếu tố mà làm thay đổi cái tỷ lệ mổ lấy thai trong cái quá trình chuyển dạ. c'est l'accompagnement des femmes pendant le travail. Accompagnant. C'est le travail de la sage-femme. Tức là người ta sẽ theo dõi những người phụ nữ trong cái quá trình chuyển dạ. C'est l'avis d'un deuxième obstétricien pendant le travail. Khi mà có cái ý kiến của một cái nhà sản khoa thứ hai trong cái quá trình chuyển dạ thì cũng làm thay đổi cái tỷ lệ mổ lấy thai. L'utilisation d'un partogramme, on va en reparler. Khi chúng ta sử dụng cái biểu đồ chuyển dạ thì cũng làm thay đổi cái tỷ lệ này. Le staff et l'audit de tous les accouchements le matin. Pardon? Le staff de tous les accouchements le matin avant. Je comprends pas. Réunion de service. Alors, tous les matins. tous les matins, oui. Oui. Tức là cái việc mà sử dụng cái biểu đồ chuyển dạ này tất cả các cái buổi sáng trong em chưa hiểu cái chỗ này, ông hỏi ông cứ nói đi nói lại cái câu đấy. Et aussi d'être de garde sur place. Tức là cái việc mà cái người bác sĩ mà trực tại chỗ ấy, cũng làm thay đổi cái tỷ lệ mổ lấy thai trong cái quá trình chuyển dạ. Alors, les recommandations, je vais aller vite. La FIGO en 1998 a dit que le corps médical était responsable d'informer et de conseiller les femmes. Et actuellement, il n'y a aucune preuve de la supériorité de la césarienne sur la voie vaginale. Ce qui veut dire que la pratique d'une césarienne pour des raisons non médicales n'est pas justifiée d'un point de vue éthique. Tức là người ta khuyến cáo của FIGO năm 98 ấy là cần phải có một cái tổ chức có trách nhiệm để thông báo và đưa ra những lời khuyên cho những người phụ nữ về cái kiểu mà mình sẽ chuyển dạ, tức là mình đẻ hay mình mổ, là phải thông tin rõ cho người ta. Le NIH en 2008 et le HAS, Haute Autorité de la Santé en 2011, ont dit que, étant donné le risque de placenta prévia et accreta, la césarienne de convenance, ça veut dire Oui. n'est pas recommandée chez une femme qui souhaite plusieurs enfants. Et que la... Oui. Khi cái tổ chức NIH năm 2008 người ta khuyến cáo là gì? Cái nguy cơ rau cải răng luộc và rau tiền đạo ở những cái người phụ nữ mà người ta không muốn bị như thế thì phải khuyến cáo cho người ta là đừng có đề nghị cái việc là tôi mổ lấy thai khi mà tôi muốn có nhiều em bé sau này. Tại vì càng mổ thì lại sẽ càng bị như vậy. Et que la demande maternelle n'est pas en soi une indication à faire une césarienne. Và người ta không có những cái chỉ định mổ lấy thai do bản thân cái người phụ nữ đấy mong muốn. Ça marche pas. Bon. Peut-on ou doit-on diminuer le taux des césariennes, c'est-à-dire éviter les césariennes inutiles? Il y a un exemple qui est très précieux, c'est l'exemple de la maternité nationale de Dublin en Irlande. Le professeur Robson
je le connais et j'ai fait sa connaissance ici au Vietnam. Thì chúng ta có thể giảm hoặc là chúng ta phải giảm cái tỷ lệ mổ lấy thai bằng cách nào? Tức là chúng ta phải tránh tất cả những cái việc mổ lấy thai mà nó vô ích. Il a imaginé de classifier les naissances par 10 groupes. Et avec cette utilisation des groupes de Robson, il a réussi à diminuer les césariennes à la maternité hospitalière de Dublin de 12% en 84 à 9,5% en 92. Đấy thì đây là một cái nghiên cứu mà người ta phân loại các cái mổ lấy thai xem thành là những cái loại nào. Thì đây là những cái nghiên cứu của cái ông Robson ở cái nhà hộ sinh ở tại Dublin vào năm 1992. Rapidement, il classifie en fonction de l'analyse obstétricale, c'est une nullipare ou une multipare sans cicatrice ou une multipare avec cicatrice. Đây người ta nghiên cứu là những người phụ nữ mà có con so này, hoặc những người phụ nữ có con dạ nhưng mà không bị mổ lấy thai lần trước, những người phụ nữ con dạ nhưng mà đã có vết sẹo mổ lấy thai. La grossesse elle-même, c'est un singleton encéphalique ou en siège, une grossesse multiple ou une présentation Đấy là yếu tố về phía mẹ, yếu tố về cái thai thì người ta nghiên cứu xem là đây là một thai, là hai thai, thai ngôi đầu hay là thai ngôi mông hay là đa thai, ngôi thai là ngôi ngang hay là ngôi thuận, ngôi chéo. Et l'évolution du travail, soit un travail spontané, soit un déclenchement, soit une césarienne élective avant le début du travail. Hay người phụ nữ này là chuyển dạ tự nhiên, hay là người phụ nữ này đã có ý định là mổ theo kế hoạch, hay là người phụ nữ này phải gây chuyển dạ thì mới đẻ được. Alors je ne vais pas détailler les groupes de Robson, si ce n'est que pour vous dire que les groupes en rouge, Đây là người ta chia ra thành 10 nhóm đấy ạ. ce sont les moins nombreux. Et les groupes en bleu ou au gris, ce sont les plus nombreux. En gros, les 26% de groupes rouges, c'est plutôt faible par rapport aux 71%. Tức là người ta chia thành những cái nhóm đấy thì người ta thấy rằng là những cái nhóm ta chia nào là một thai ngôi đầu này, rồi là ngôi mông, rồi nhiều thai ngôi mông, thì cái tỷ lệ là cái bôi đỏ là 26,3% thì nó thấp hơn rất nhiều so với ở trên là 71%. Je ne vais pas détailler, mais voilà. Robson, il dit, ça sert à rien d'essayer de lutter pour baisser le taux de césarienne de tout ce qui est en rouge. Tức là những cái vùng bôi đỏ này ấy, thì là chúng ta không thể làm gì được để mà giảm tỷ lệ mổ lấy thai ở cái nhóm này. Tại vì toàn là ngôi mông này, rồi là toàn là song thai, một thai ngôi mông, rồi là những cái ngôi thai bất thường thì không thể nào làm giảm cái tỷ lệ mổ lấy thai ở cái nhóm đấy được. Par contre, tout ce qui est en gris, le groupe le plus nombreux, 71%, c'est là qu'il faut. Vậy thì chỉ có thể làm giảm cái tỷ lệ mổ lấy thai từ nhóm 1 đến nhóm 4 thôi, là cái nhóm mà chiếm tỷ lệ nhiều nhất. Et comment baisser le taux de ces césariennes du groupe le plus important numériquement? C'est par une gestion rigoureuse des deux phases actives de l'accouchement. La deuxième phase, la plus longue, habituellement sous la responsabilité des sages-femmes, et la troisième phase qui implique les médecins responsables. Avec une Tức coopération. là cái việc giảm tỷ lệ mổ lấy thai cái nhóm trước, tức là vì toàn là ngôi đầu, ngôi tròn mảnh hoi này, rồi một thai này, không có bệnh lý gì cả. Vậy thì muốn giảm chúng ta sẽ phải có những cái theo dõi rất là kỹ lưỡng theo cái biểu đồ chuyển dạ, làm hai cái pha gọi là pha hành động đấy. Tức là On chúng n'a ta pas sẽ có... depuis de temps. Pardon? On n'a pas depuis de temps. J'ai pas compris. C'est On n'a pas beaucoup de temps, vous Eh bien, c'est savez. dommage. Parce qu'on avait encore beaucoup de choses à dire. Il y a quelque chose derrière? Ôi, oui. Vous continuez, mais plus rapide parce qu'il n'y a pas beaucoup de temps. Je fais ce que je peux, ma chère. Et qu'on m'embête. Hein. Bon, alors, il faut agir sur la deuxième phase de l'accouchement. Ça, vous connaissez bien la courbe classique de Friedman. Đây là cái biểu đồ chuyển dạ khi cổ tử cung mở hết rồi, pha tiềm tàng rồi pha hành động. Une phase active de l'accouchement qui est sous la responsabilité exclusive des sages-femmes. Et c'est très important. Và đấy là cái vùng khoanh đỏ, đấy là những cái người mà chịu trách nhiệm khi mà ở cái pha hành động đấy là phải có cả sự theo dõi của nữ sinh và của bác sĩ. Alors le partogramme, il y en a beaucoup, et vous connaissez, ça c'est le partogramme conseillé par la World Health Organization. Đây là cái biểu đồ chuyển dạ mà ông ấy đưa lên đấy ạ. Et il détaille bien ce qui est à faire, et régulièrement pendant l'accouchement.
C'est-à-dire surveillance horaire des constantes, auscultation cardiaque fétale régulière, et le monitoring n'est pas mieux que l'auscultation régulière, surveillance de la dilatation et de la descente, et ça c'est le travail des sages-femmes. Đấy thì người nữ sinh sẽ phải theo dõi theo giờ nhiệt độ này, rồi là nghe tim thai rất là đều đặn này, hoặc là chạy monitoring cho bệnh nhân, rồi theo dõi cái độ mở của cổ tử cung theo giờ. Ce qui est intéressant dans le partogramme de l'OMS, de la World Health Organization, c'est que entre les deux lignes que vous voyez, il montre le tracé d'un accouchement normal. Et lorsqu'on sort de ces lignes, ça nécessite une action. Et l'action, c'est celle des sages-femmes. Lorsqu'on est dans les lignes, c'est bon. Tức là khi mà chúng ta vẽ cái biểu đồ chuyển dạ ấy mà nó bị vào trong cái khoảng màu xanh mà ông ấy vừa vẽ thì nghĩa là chúng ta sẽ phải hành động. Avec deux gestes essentiels, la rupture artificielle des membranes et, par les sages-femmes, la gestion adaptée de la perfusion d'ocytocique. Chez nous en France, les sages-femmes Nói ont aussi... nôm na là cái chuyển dạ nó kéo dài quá thì lúc đấy chúng ta sẽ phải hành động bằng cách là chúng ta bấm mối để xem cái màu sắc nước ối như thế nào, và sau đó chúng ta sẽ phải có thể truyền oxytocin để phù hợp với cái độ mở cổ tử cung. Elles ont aussi la responsabilité de surveiller l'analgésie péridurale qui est posée par les anesthésistes, mais c'est les sages-femmes qui Và surveillent. khi mà chúng ta truyền oxytocin thì ở bên Pháp bao giờ cũng thế là sẽ phải có gây tê ngoài màng cứng. Alors, c'est une phase très longue. La première phase, vous la connaissez, 5 à 12 heures chez une primipare, avec cette fameuse courbe de Friedman. Et à la fin, la deuxième phase de l'accouchement, c'est l'extraction. Và khi đến cuối cùng ấy thì cuối của cái pha hành động như thế mà cuối cùng không đẻ được thường thì chắc chắn là chúng ta sẽ phải lấy thai ra bằng các cái cách khác nhau thôi ạ. Qui, elle, est sous la responsabilité des médecins. Và cái pha này là sẽ là do bác sĩ sẽ phải chịu trách nhiệm làm. Et en 2008, le Collège national des gynécologues a publié des recommandations pour les extractions instrumentales qui ne sont pratiquement pas réalisées au Vietnam. Tức là đây là cái tỷ lệ mổ lấy thai hoặc là và cái tỷ lệ mà đẻ bằng các cái dụng cụ, ví dụ chẳng hạn như phải làm văng tu rồi hoặc là forceps. Chez nous, très vite, 63 millions d'habitants, 2 enfants par femme. L'âge moyen de la première grossesse, c'est 30 ans. C'était 30 ans, mais c'est maintenant 34. Et le taux de césarienne est à 20,2%. Mais nous avons un taux d'extraction instrumentale, forceps, spatule, ventouse, à 11,6%. Vous voyez que c'est pas si important que ça par rapport aux USA où ils sont à 10-15% et au Canada ils sont à 16%. Đây ở tại Pháp thì là người ta nghiên cứu là 63.000 người, có cứ mỗi một người phụ nữ là đẻ 2 đứa. Rồi cái tuổi trung bình của cái thai đầu tiên là 30 tuổi thì người ta thấy rằng là cái tỷ lệ mổ lấy thai 20%, tỷ lệ đẻ bằng dụng cụ là 11%. So với các cái nước khác thì là các cái nước khác tỷ lệ mổ lấy thai của nó thì cao hơn. Donc c'est très difficile de dire quel est le bon taux d'une césarienne. Dans certains pays, c'est trop. Dans beaucoup de pays, c'est trop. Dans certains autres pays, c'est pas assez. Tức là cái tỷ lệ mổ lấy thai này thì hoặc là nó không đủ theo như cái tỷ lệ mổ lấy thai lý tưởng, hoặc là nó lại quá nhiều. Mais on a la faiblesse au collège de proposer et d'avoir proposé au professeur Tien et au professeur Anne une formation continue des soignants, c'est-à-dire les sages-femmes et les médecins, à l'économie, c'est-à-dire à la baisse du taux des césariennes, pour les sages-femmes essentiellement, avec et par des médecins du Vietnam. Et nous avons bon espoir de réaliser ce master au Vietnam avec les médecins vietnamiens, les médecins français, des sages-femmes françaises. Tức là bây giờ để giảm tỷ lệ mổ lấy thai thì sẽ phải đào tạo cho các nhân viên nữ hộ sinh cũng như là bác sĩ là làm thế nào đấy để mà phải thật là chuyên nghiệp, và cái việc đấy phối hợp giữa nước Pháp và Việt Nam thì là có những cái sự phối hợp rất là tốt để mà làm đào tạo những con người như thế để theo dõi trong cái quá trình chuyển dạ, làm giảm cái tỷ lệ mổ lấy thai ở cái nhóm mà chúng ta có thể giảm được. Je vous remercie de votre attention. Et je suis désolé d'avoir dépassé le temps, mon cher Kong. Vâng ạ, ông cảm ơn sự chú ý lắng nghe của các anh. Cảm ơn